Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi du lịch nhé. Nào, bây giờ các bạn sẽ quan sát xem chúng ta sẽ đi du lịch ở đâu nào. Việt Nam của chúng ta có hình chữ S thân thương và Bắc Bộ nằm ở vùng cực Bắc lãnh thổ Việt Nam, có phía Bắc giáp với Trung Quốc, phía Tây giáp với Lào, phía Đông giáp với Biển Đông. Đây là đồng bằng châu thổ lớn thứ hai Việt Nam sau đồng bằng sông Cửu Long, có diện tích 40.000 km2 do sông Hồng và sông Thái Bình bồi đắp cay mặn. Các em thân mến, dân ca Việt Nam nói chung và dân ca đồng bằng Bắc Bộ nói riêng là một thể loại âm nhạc cổ truyền của Việt Nam được lưu truyền từ đời này sang đời khác. Dân ca đồng bằng Bắc Bộ là dân ca của vùng Bắc Bộ, nổi tiếng như dân ca quan họ Bắc Ninh. Một số bài hát khác nổi tiếng như Cò Lả, Trống Cơm, Lý Giao Duyên. Bài hát Cò Lả là một làn điệu dân ca rất phổ biến ở nhiều tỉnh đồng bằng Bắc Bộ. Nhân dân đã dựa vào những câu thơ lục bát để sáng tác ra bài hát này. Bài hát ngợi ca tinh thần lạc quan trong lao động của người nông dân, ca ngợi cuộc sống thanh bình, êm ả. Và bây giờ cô mời các em cùng bài hát Cò Lả.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tập hát nhé. Chúng ta sẽ tập hát từng câu trước rồi mới nối lại hai câu và một đoạn luôn. Sau đó cả bài. Vì bài này có rất nhiều dấu luyến cho nên nó hơi khó. Các bạn chú ý nhé. Các em nghe cô hát mẫu. Con cò cò bay lá lá bay lá. Các em lưu ý, trong câu hát này, các em hát luyến ca từ lả và ca từ bay. Cô mời các em nghe nhạc. Các em hãy hát lại câu này nhé. Mình cùng tìm hiểu câu hát số 2. Ở trong câu này, chúng ta cũng cần hát luyến các ca từ sau đây, đó là từ bay, từ cửa, từ phủ, từ bay, từ ra, từ cánh. Các em chú ý lắng nghe nhé. Bay từ từ cửa phủ, bay ra ra cánh đồng. Cô mời các em nghe nhạc. Em hãy thể hiện lại câu này nhé. Cô mời các em hãy cùng với cô nối câu 1 và câu 2 lại nhé. Con cò cò bay lá lá bay lá, bay từ từ cửa phố, bay ra cô mời các em thể hiện lại hai câu này. Chúng ta tiếp tục với câu hát số 3. Ở trong câu hát này, các em lưu ý hát luyến những ca từ tính, tang, tang, tính và từ ơi ở cuối câu nhé. Cô mời các em nghe hát mẫu. Tình tính tang tang tính tình ơi bạn rằng ơi bạn ơi. Cô mời các em nghe nhạc. Các em hãy thể hiện lại câu này nhé. Cùng bước vào câu hát số 4. Ở trong câu hát này, các em cũng cần hát luyến những ca từ có, biết, biết, hay, có, nhớ, nhớ, hay. Các em cùng nghe câu hát mẫu nhé. Rằng có biết, biết hay chăng, rằng có nhớ, nhớ hay chăng. Cô mời các em nghe nhạc nào. Các em hãy thể hiện lại câu này nhé. Cô trò chúng ta cùng nối câu 3 và câu 4 lại các em nhé. Tình tính tang tang tính tình ơi bạn rằng ơi bạn ơi, rằng có biết biết hay chăng, rằng có nhớ nhớ hay chăng. Cô mời các em thể hiện lại hai câu này. Thân mến, vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu xong 4 câu hát của bài Cò Lả rồi.
Bây giờ cô mời các em hãy tự mình ghép toàn bài nhé. Và bây giờ, cô trò chúng ta sẽ ghép toàn bài với nhạc không lời nhé. Lần đầu tiên cô sẽ... Chúng ta sẽ cùng hát và vỗ đệm theo phách bài còn lại này nhé. Các bạn chú ý những chỗ cô đánh dấu bằng cái thanh phách hai vạch nha. Con cò hài một, con cò cò bay lá lá bay lá, bay từ từ cửa phố, bay ra ra cánh đồng, tình tình tang tang tình tình, ơi bạn rằng, ơi bạn ơi, chẳng có biết biết hay chẳng, chẳng có nhớ nhớ hay chẳng. Chúng ta hát lại lần nữa nhé. Hai bộ. Con cò cò bay lá lá bay lá, bay từ từ cửa phố, bay ra ra cánh đồng, tình tình tang tang tình tình, ơi bạn rằng, ơi bạn ơi, chẳng có biết biết hay chẳng, chẳng có nhớ nhớ hay chẳng. Bây giờ các bạn vẫn vỗ đệm theo nhịp, vỗ đệm theo phách nhé. Nhưng cô sẽ thay đổi một chút xíu, cô sẽ vỗ theo một cách khác. Con cò hài vỗ, con cò cò bay lá lá bay lá, bay
Đó, một hình thức vỗ đệm khác đó các bạn.